guys, welcome to my channel. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cái make up hàng ngày của mình. Cái này là make up nói chung là những cái dịp nào giống như là mình đi lễ nè, hoặc là mình đi chơi hay là sao đó thì mình sẽ làm cái make up này và mình gọi nó là soft glam. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách làm nha. Dạo gần đây thì da của mình đang có thâm và breakout khá là nhiều, và trước khi make up thì mình luôn luôn sử dụng các bước prep như là moisturizer để mà mình dưỡng ẩm cho da. Thì đây là cái loại mà mình đang xài bây giờ, mình xài ban ngày và ban đêm luôn, và mình hay xài trước khi mà mình make up nữa. Cái nào mà mình make up buổi sáng á mọi người, mình cần đi ra đường á, thì mình sẽ xài cái kem chống nắng luôn. Và cái này cũng là của Olay, cái này cũng là moisturizer, cũng là kem dưỡng ẩm luôn nha mọi người. Sau khi mà dưỡng ẩm xong thì mình sẽ vô luôn bước nền, và cái kem này mà mình đang sử dụng là của Chanel. Cái này là Les Beige. Sau đó thì mình sẽ sử dụng một cái bông mousse như vậy và mình sẽ tán ra nha. Lớp nền này của Chanel thì mình đánh mình thấy khá là mỏng nhẹ và độ che phủ thì cũng không có cao, cho nên là mình sẽ sử dụng thêm kem che khuyết điểm. Che khuyết điểm này thì mình dùng của Rare Beauty, màu này là màu 220C nha mọi người. Mình sẽ che ở những vùng mà da mình có khuyết điểm như là mụn, như là hai bên má, ở dưới bọng mắt, và sau đó thì ngay hai cánh mũi nè, rồi cằm. Đối với che khuyết điểm thì mình dặm cái mousse nó hơi nhẹ hơn một xíu để mà cho cái kem nó được tệp vào trong da nhiều hơn á mọi người. Chứ nếu mà mình dặm quá mạnh thì cái phần che khuyết điểm thì nó sẽ vô trong cái bông mousse hết, và da của mình thì nó cũng không có che được bao nhiêu. Sau khi đánh che khuyết điểm xong thì mình sẽ sử dụng đánh khối. Cái này là khối mà mình dùng của Rare Beauty nha. Cái này là dạng thỏi mọi người, khi mà mình dùng thì mình thấy nó rất là tiện. Và sau đó thì mình sẽ sử dụng cái cọ như thế này để mà mình tán ra. Sau đó thì mình sẽ sử dụng má hồng kem. Cái má hồng kem mình xài là của Says nha mọi người. Cái này là màu baby. Vì là da của mình là tông lạnh cho nên là sử dụng những cái màu như vậy nó rất là hợp luôn, và nó làm cho da mình nhìn kiểu rất là tự nhiên luôn á mọi người. Mình sẽ chấm những điểm như là hai bên má, ở giữa cái mũi với lại là ở dưới cằm nha. Và cái này thì mình không sử dụng mousse để tán, và mình tán bằng tay luôn thì mình thấy nó sẽ dễ hơn á. Sau khi mà xong những bước base rồi thì mình sẽ đánh luôn phấn phủ. Phấn phủ mà mình xài là của Chanel, nó tên là Natural Finish Loose Powder nha mọi người. Nói thiệt với mọi người chứ mình make up thì không có chuyên, cho nên là video này nếu mà mình làm cái bước nào mà nó sai á, thì mọi người bỏ qua cho mình nha. Mình sẽ sử dụng cái bảng mắt này của Sephora. Trong đây thì mình có những cái màu như là màu nâu như vậy nè mọi người. Mình sẽ sử dụng những cái màu đó để mà mình đánh khối mũi lại thêm một lần nữa. Thì cái cọ mà mình sẽ dùng đó chính là cái cọ như vậy nha. Và mình sẽ lấy cái màu nâu nhạt nhất. Mình sẽ lấy như vậy nè. Sau rồi mình sẽ đánh ở cái phần mũi của mình. Tiếp theo thì mình sẽ đánh phấn mắt. Phấn mắt mà mình xài đó chính là cái bảng này. Cái này là mình được chị của mình cho nên là mình cũng không biết là mua ở đâu. Nhưng mà đại loại thì nó sẽ là cái bảng tông hồng như thế này nha. Mình sẽ sử dụng cái cọ này để mà mình đánh. Thì mình sẽ sử dụng cái màu nhạt trước, và mình sẽ đánh ở nguyên một cái bầu mắt luôn. Và sau đó thì mình sẽ nhấn cái phần đuôi mắt bằng cái màu hồng đậm hơn. Cái này thì mình nghĩ là nó sẽ work cho tất cả các màu luôn. Giống như là khi mọi người đánh mấy cái màu neutral như là màu nâu á mọi người, thì mọi người đánh màu nhạt trước, sau đó thì mình đánh cái màu đậm sau, thì nó cũng sẽ có cái hiệu ứng như vậy á.
Đó, mình sẽ nhấn ở cái phần đuôi mắt như vậy nha. Sau đó thì mình sẽ sử dụng cái phần phấn dư mà còn ở trên cái đầu cọ, mình sẽ đánh luôn ở cái phần đuôi mắt ở phía dưới. Cái bước này á, nếu như mọi người không có phấn mắt thì mọi người có thể sử dụng luôn má hồng hoặc là má hồng kem để mà mọi người đánh lên luôn nha. Thì cái màu nó sẽ trùng với cái màu má, nhìn nó cũng rất là đẹp luôn. Và cho phần chân mày thì mình sẽ sử dụng cái brow gels này của Maybelline. Cái này thì màu khá là sáng. Cái này là lần đầu tiên mình sử dụng em này luôn á mọi người. Bình thường thì mình không có hay chuốt lông mày cho lắm. Mình chỉ kiểu tại vì lông mày của mình nó cũng khá là đậm rồi. Hoặc là mình chỉ dùng cái cây này của Elf này mọi người, là nó có cái chì với lại là nó có cái đầu chải luôn. Thì mình hay dùng như vậy. Còn hôm nay thì mình mới thử cái loại này nha. Màu của nó thì sáng hơn cái màu eyebrows của mình rất là nhiều luôn. Và màu này có tên là 205. Mình nghĩ là màu này là blonde đó mọi người. Nó tên là blonde nha. Đó thì mình sẽ chuốt lên như vậy nè. Thú thật với mọi người là mình rất là ít khi mà mình đụng tới cái chân mày của mình luôn á. Tại vì cái chân mày của mình thì mình không biết là mình nên làm cái gì thêm nữa. Tại vì mình không có muốn nó nhìn quá đậm. Cho nên là mình cũng bình thường thì mình cũng không có xài luôn. Tiếp theo đó mình sẽ kẻ mí mắt và kẻ eyeliner. Thì mình đang sử dụng cái cây này nha mọi người. Mình mua cũng khá là lâu rồi. Mình mua ở trong Marshall á. Cho nên là mình không có biết cái hãng này là hãng gì luôn. Và mình sẽ kẻ eyeliner trước. Cái này là dạng chì nha. Và cái này là màu nâu đậm. Nhìn nó khá là giống màu đen nhưng mà nó là nâu đậm nha. Sau khi kẻ xong phần eyeliner thì mình sẽ kẻ luôn cái phần ở dưới cái mí mắt và trên mí mắt luôn nha. Và làm y chang như vậy ở cái mắt bên này luôn. Đó, eyeliner thì mình kẻ nó không có bị quá là sắc nét và nó không có bị kiểu quá là đậm. Cho nên là mình chỉ kẻ nó kiểu sương sương như vậy thôi nè mọi người. Và tiếp theo đó thì mình sẽ kẻ lại eyeliner thêm một lần nữa bằng cái cây eyeliner nước này. Đây là cái cây eyeliner nước của Elf mà mình đang xài nha mọi người. Mình chỉ kiểu đồ lại những cái chỗ mà mình vừa mới vẽ xong thôi à. Và tiếp theo đó là sẽ tới lông mi. Cho lông mi thì bình thường thì mình sẽ hay chút mascara thôi. Nhưng mà hôm nay mình quay video cho nên là mình sẽ làm nó fancy hơn một chút xíu. Thì mình sẽ sử dụng mi giả. Mi giả này là mình nghĩ là mình không biết cái tiếng Việt nó nói sao, nhưng mà bên đây nó kêu là lash clusters. Thì nó là cái dạng mà nó chia ra như vậy nè mọi người. Thì bây giờ mình sẽ gắn cái loại này thì gắn lên mắt rất là tự nhiên luôn. Nhưng mà trước khi gắn thì mình sẽ bấm mi trước nha. Đó, mình sẽ bấm mi cho nó cong lên như vậy nè. Đây là cái keo mà mình đang xài mà mình mua ở Walgreens, tên là Dual Eyelash Adhesive. Đó thì mình sẽ cho một ít ra tay, mình sẽ lắc đều lên trước và cho một ít ra tay như vậy nha. Sau đó thì mình sẽ sử dụng một cây nhíp như vậy. Mình sẽ lấy mi từ ngắn cho tới dài và mình sẽ gắn từ trong ra ngoài nha. Và đối với cái phần gắn mi á, thì một lát nữa mình gắn xong thì mình sẽ gặp lại mọi người, chứ mình để như vậy thì mình sẽ gắn rất là lâu. Cho nên là hẹn gặp lại mọi người nha. Đây là mình đã gắn xong một bên mắt rồi và bây giờ mình sẽ làm bên còn lại nha. Ta-da! Mình đã gắn xong bên còn lại luôn rồi đây. Cái loại này thì mình thấy nó rất là tự nhiên luôn á mọi người. Nhìn nó khá là giống mi thật á, cho nên là mình rất là thích. Và nó làm cho mắt của mình nhìn kiểu rất là to, rất là long lanh luôn. Và sau khi gắn mi xong thì mình sẽ chuốt mi lại thêm một lần nữa. Nhưng mà mình sẽ không có bấm mi nha mọi người. Tại vì mình sợ là khi mà bấm xong thì mi nó sẽ bị rớt ra á. Cho nên là mình sẽ chuốt mi. Và cái chuốt mi mà mình xài đó chính là của Lancome. Cái này là của mẹ mình, nhưng mà mình xài mình thấy rất là thích. Tại vì nó giữ cho mi của mình kiểu nó rất là volume á, làm cho mi của mình nhìn rất là đen và dài luôn. Rồi
sau khi mà chuốt mi xong thì mình có một cái thành quả như vậy nha. Và tiếp theo đó thì mình sẽ đánh má hồng lại thêm một lần nữa, nhưng mà lần này mình sẽ đánh má hồng phấn. Cái má hồng này là mình xài của Too Faced. Màu này là màu Head in the Clouds. Và mình sẽ xài một cái cọ mà nó kiểu cái đầu nó to như vậy nè mọi người. Mình sẽ làm như vậy. Mình sẽ đánh luôn ở hai bên cằm và ở dưới cái cằm này của mình luôn nha. Và sau khi đánh phấn má xong thì bây giờ mình sẽ đánh highlight. Cái highlight mà mình đang xài thì mình xài cái này là cái liquid highlight của Rare Beauty nha mọi người. Cái màu này là màu Mesmerize, là kiểu màu rose gold đó mọi người. Đánh lên nó hòa tan vô trong cái má hồng của mình, nó làm cho cái highlight nó nhìn kiểu rất là tự nhiên. Và cái loại này thì mình xài mình thấy rất là sáng. Đó. Và sau đó thì mình sẽ cho một chấm nhỏ ra ngoài tay nữa. Mình sẽ sử dụng cái đầu ngón tay của mình để mà mình tán với mọi người. Đó, mọi người thấy nó rất là sáng luôn. Và sau đó thì mình sẽ cũng lấy thêm một chấm nữa và cho ra tay. Và đối với lần này thì mình sẽ chấm vô trong cái phần ở bên trong mắt. Mình sẽ sử dụng một cái cọ như thế này. Cái này thì mình xài để đánh son, nhưng mà tại vì cái này cái đầu nó nhỏ mọi người, cho nên là mình hay xài để mình đánh trong cái phần hốc mắt như vậy. Và sau khi đánh highlight xong thì bây giờ mình sẽ tới bước cuối cùng, đó chính là đánh son. Thì trước khi đánh son mình sẽ dưỡng môi trước bằng cái cây dưỡng môi này của Summer Friday nha mọi người. Cái bước này thì mình nghĩ đáng ra mọi người nên đánh trước khi mà make up luôn. Cái khúc mà prep da thì mọi người nên đánh luôn, nhưng mà mình quên mất, cho nên là bây giờ mình mới đánh. Mình sẽ đánh một lớp mỏng thôi. Và sau đó thì mình sẽ sử dụng cái son này của Hermes. Cái này là màu Rose Appease. Màu này là màu 21 nha. Mình sẽ đánh nhẹ ở cái phần lòng môi thôi.